xuống sân bay Tuy Hòa. Giờ địa phương bây giờ là 6 giờ 40 phút, nhiệt độ bên ngoài là 27 độ C. Quý khách vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ, cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây được tắt đi. Để đảm bảo an toàn, quý khách vui lòng không bỏ buông điện thoại di động cho đến khi rời khỏi máy bay. Khi mở các hành lý, quý khách lưu ý tránh làm rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách. Xin cảm ơn quý khách đã đến với Jetstar Pacific và mong muốn sẽ được gặp lại quý khách trong những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt. Ladies and gentlemen, we have now arrived Tuy Hòa Airport. The local time is 6:40 a.m. and outside temperature is 27 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is turned off. For safety reasons, we advise you keep the mobile phone switched off until you leave the aircraft. Please take care when opening the overhead lockers and easily belongings to not fall out. We hope that you enjoy your flight with us and we look forward to seeing you again soon. Thank you and goodbye.
Bunkering your sound doors and cross check.